Và xin chào tất cả các bạn. Bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ chúng ta về một cái bảng để chúng ta chuyển đổi về ngôn từ mà chúng ta có thể tham khảo để chúng ta học hỏi thêm. Ok, đây là cái ngôn từ mà tôi đã tổng hợp được trong quá trình mà mình chuyển đổi, kèm theo đó là từ những cái học viên mà họ đưa ra những cái ngôn từ mà họ chưa biết phải chuyển đổi như thế nào. Thì đây là cái cách mà tôi đã chuyển đổi. Thứ nhất đó là chúng ta có từ buồn thì chúng ta đã đổi sang đó là tôi cần thêm niềm vui, hay là chúng ta từ phức tạp đó, cái từ phức tạp, ví dụ như khi mà chúng ta nghe này ông phức tạp quá, thì bây giờ chúng ta đổi sang như thế nào? Thì chúng ta đổi sang có cách nào đơn giản hơn không? Đó, chúng ta có cách nào đơn giản hơn không? Rồi, ví dụ như mọi người nói rằng là ông này ông chậm chạp quá, thì chúng ta nói rằng là chưa được nhanh. Ví dụ như cái đứa con của mình hay là đứa em của mình nó chậm chạp quá, thì chúng ta không nên nói là chậm chạp quá, mà chúng ta nói rằng là bạn chưa được nhanh, con chưa được nhanh, con cần phải nhanh lên. Hay là nhân viên của mình chậm, thì chúng ta không nói rằng là họ chậm quá, mà chúng ta nói rằng đó là họ chưa được nhanh. Em chưa được nhanh thôi, anh thấy em rất là nhanh, chỉ có điều đó là em chưa học cách để nhanh mà thôi. Rồi ví dụ như từ khó. Từ khó đó là khi mà chúng ta làm cái việc gì đó mà khó, chúng ta hay nói là cái này khó quá, thì thay vì chúng ta nói từ khó, chúng ta nói từ thách thức. Và khi mà chúng ta dùng cái ngôn từ thách thức, chúng ta càng có cảm hứng để chúng ta chinh phục và chúng ta vượt qua nó hơn. Vậy thì đó là cái ngôn từ mà chúng ta hướng tới, đó là chúng ta phải thách thức bản thân mình. Ok. Rồi, ví dụ như chúng ta bị tức giận, tức quá, thì chúng ta nói phải bình tĩnh, phải bình tĩnh, phải bình tĩnh. Tôi cần sự bình tĩnh, tôi cần sự bình tĩnh, và đổi sang đó là từ bình tĩnh ha. Rồi ví dụ như yếu, chúng ta cảm giác là mình bị ốm quá, mình yếu quá, thì chúng ta nói đợt này yếu quá, thì chúng ta đổi sang đó là chưa được khỏe. Rồi, chưa được khỏe, đó là cái từ mà chúng ta đổi sang. Rồi dốt thì chưa được giỏi. Rồi thua lỗ, chưa có lời thôi, chứ chúng ta không được nói từ lỗ, mà chúng ta nói chưa có lời. Hoặc là tôi hay dùng, tôi cài đặt vô tiềm thức của mình, đã kinh doanh là phải có lãi, đã kinh doanh là phải có lãi, và tôi tập trung vào việc đó là có lãi. Ok. Rồi ví dụ như lãng phí thì mình nói là chưa được tiết kiệm. Bởi vì nếu mà chúng ta nói không được lãng phí thì chúng ta vẫn bị lãng phí, mà chúng ta nói chưa tiết kiệm thôi. Ví dụ giả dối thì chúng ta nói chưa được thành thật. Hãy chân thành lên, tôi muốn bạn hãy chân thành lên. Còn tôi nói mấy thằng này toàn giả dối không ạ, thì chúng ta gặp toàn những cái bạn giả dối không, bởi vì chúng ta đang cài đặt vô tiềm thức của chúng ta đó là giả dối, và chúng ta thốt những con người giả dối đến với mình. Rồi, bỏ cuộc thì ví dụ như chúng ta hãy bị bỏ cuộc giữa chừng, hay là chúng ta thấy đội ngũ của mình bỏ cuộc giữa chừng, và chúng ta nói rằng là đừng có bỏ cuộc, thì người ta vẫn bỏ cuộc. Chúng ta nói con của mình là con đừng bỏ cuộc, thì đứa con vẫn bỏ cuộc, bởi vì tiềm thức nó nghe được đó là bỏ cuộc. Thay vì như vậy, chúng ta nói rằng là con hãy bắt đầu một việc, hãy hoàn thành nó. Khi đã bắt đầu một việc, hãy hoàn thành nó. Dù kết quả như thế nào đi chăng nữa, con hãy hoàn thành nó. Dù như thế nào đi chăng nữa, bạn hãy hoàn thiện nó. Đó là chúng ta hãy hoàn thành. Rồi thất vọng quá, thì chúng ta nói là còn cái hy vọng nào không? Còn hy vọng nào không? Đó. Rồi uể oải thì chúng ta nói tôi cần thêm năng lượng, đúng không? Rồi trì hoãn, rồi phải hành động ngay, anh muốn em đó làm ngay. Đó, thì chúng ta chuyển đổi sang đó là tôi cần phải làm ngay, tôi cần phải làm ngay, tôi cần phải làm ngay. Đó là chúng ta thay cho từ đó là trì hoãn. Rồi buồn ngủ thì tôi nói là tôi cần sự tỉnh táo và tập trung. Ví dụ trong lớp học và chúng ta nói rằng là học viên tất cả mọi người đừng có ngủ, thì cả lớp họ buồn ngủ rất nhiều. Nhưng chúng ta nói tôi cần sự tỉnh táo và tập trung, tôi cần sự tỉnh táo và tập trung. Ví dụ như lúc mà chúng ta ngồi học bài, chúng ta rơi vào tình trạng buồn ngủ, thì chúng ta nói với bản thân mình tôi cần sự tỉnh táo và tập trung, tôi cần sự tỉnh táo và tập trung, tôi cần sự tỉnh táo và tập trung. Và sau đó sự tỉnh táo và tập trung sẽ đến với chúng ta. Rồi đói thì nói là tôi muốn ăn, đúng không? Rồi hay là không được no, chúng ta nói là tôi không được no. Rồi xui xẻo, ví dụ như chúng ta gặp xui thì chúng ta nói chúng ta học được gì từ đây. Và có phải là khi mà chúng ta đổi sang câu đó tôi học được gì từ đây, thì câu chuyện nó đã khác, ý nghĩa của nó đã khác, và bắt đầu cái cảm xúc của chúng ta nó cũng khác. Đơn hoàn hàng, ví dụ như bị đơn hoàn hàng chẳng hạn, thì chúng ta cứ tập trung vào hoàn hàng, thì chúng ta nói là làm cách nào để gia tăng tỷ lệ giao hàng thành công. Hãy gia tăng cái tỷ lệ giao hàng thành công, thay vì chúng ta nói hoàn hàng, đúng không? Hay là khách hàng cần thêm dịch vụ tốt hơn, ví dụ như thay vì chúng ta nói là hoàn hàng, chúng ta nói rằng khách hàng đang cần một cái dịch vụ tốt hơn, thì lúc đó chúng ta tập trung vô việc nâng cao chất lượng sản phẩm và dịch vụ để gia tăng tỷ lệ giao hàng thành công. Rồi trời ơi chán quá,
đúng không? Thì ví dụ như khi mà bắt đầu chúng ta rơi vào trạng thái nó không được tốt thì chúng ta trời ơi chán quá, thì chúng ta đổi sang cái từ đó là tôi cảm thấy rất tuyệt vời. Dù như thế nào đi chăng nữa thì tôi vẫn nói hôm nay thật tuyệt vời. Wow, ví dụ vợ tôi đã tức giận đang nói tôi chẳng hạn, tôi nói wow vợ đẹp quá, vợ xinh quá, vợ dễ thương quá, vợ thật là tuyệt vời. Thì tự nhiên khi mà người ta đang tức giận và mình nói câu đó, tự nhiên người ta tan biến đi. Và người ta không bao giờ có thể, mình không bao giờ để cho những điều tiêu cực đến với chúng ta. Rồi thất bại thì chưa thành công này, món ăn dở, món này có vị mới, chưa được ngon lắm. Chưa được ngon lắm thì chúng ta vẫn có cảm giác là ngon, đúng không? Và chúng ta hãy học cách đó thưởng thức về những cái món mới, vị mới. Xấu thì nó là chưa được đẹp lắm. Tim tôi đau nhói, ví dụ như bị chia tay, hoặc là chúng ta bị một cái điều gì đó làm chúng ta bị tổn thương ấy, thì chúng ta nói rằng tim tôi đau nhói quá, thì chúng ta đổi sang đó tôi cần tình yêu thương, tôi cần cái tình yêu thương. Rồi bất mãn, ví dụ như chúng ta bất mãn, thực ra cái việc mà chúng ta bất mãn với nhau là vì chúng ta chưa được làm rõ thông tin và chúng ta chưa được hiểu nhau. Thì chúng ta hãy dùng, thay vì chúng ta cảm thấy bất mãn và chúng ta nói những cái ngôn từ bất mãn ấy, tao bất mãn thằng đó, thì chúng ta hãy làm một việc đó là tôi cần làm rõ thông tin. Tôi cần làm rõ thông tin thì cũng nói rằng là tôi đang cảm thấy bức xúc về việc đó, bất mãn. Rồi vô duyên, thì khi mà ai đó nói ông vô duyên quá thì tôi nói thank you, bởi vì vô tư và duyên dáng. Đó là mình chuyển đổi sang một ngôn từ nó vui hơn, nó thoải mái hơn và nó tích cực hơn. Lo lắng thì chúng ta nói rằng tôi cần sự bình an. Rồi ích kỷ, tôi cần phải chia sẻ, tôi cần được sự chia sẻ. Ai đó nói mình thích thì nói tôi cần sự chia sẻ, đúng không? Rồi sợ, ví dụ như sợ người này đi, sợ nhân viên bỏ, rồi sợ người này người ta không làm việc với mình, thì nói rằng là tôi cần tạo ra giá trị nhiều hơn, tôi cần tạo ra giá trị nhiều hơn. Rồi phiền thì quan tâm quá. Lì dai, ví dụ như mình rất là kiên định, đúng không? Thì họ hay nói rằng là ông này ông lì quá, đúng không? Ông lì quá, thế là người ta nói là mình bảo hữu quá, thì mình nói là tôi đang kiên định, tôi đang kiên định. Rồi bán ế, ví dụ như khi mà chúng ta không có khách hàng, chúng ta cứ tập trung vào việc bán ế quá và sau đó chúng ta ế thật. Thay vì như vậy chúng ta nói rằng tôi cần tăng doanh thu, có cách nào để tăng doanh thu hay không, hay là tôi cần tăng doanh thu. Điên, ví dụ như ai đó nói mình thằng này bị điên hay sao đấy, điên là sắp thành công rồi đấy, sắp thành công rồi đấy. Và những người điên họ mới thành công, có là cho ta biến một cái thông điệp đang tiêu cực nó chuyển sang thành cái thông điệp tích cực. Và chúng ta có thêm những ý nào thì tôi muốn tất cả chúng ta hãy comment ở dưới này để chúng ta có nhiều thông tin nữa, để nhiều anh em chúng ta vào đây và chúng ta coi và chúng ta cùng chia sẻ với nhau. Ok, xin chào và hẹn gặp lại tất cả chúng ta ở video số 2 và kế tiếp nói về cái cách cài đặt tiềm thức ở phương thức số 2. Và xin chào và hẹn gặp lại.